Ok, và hôm nay chúng ta sẽ cùng đến với tựa game Here to Slay của Unstable Unicorn. Tựa game này sẽ cho từ 2 đến 6 người, thời gian chơi là 3 đến 60 phút và từ 10 tuổi trở lên. Bạn sẽ xây dựng một tổ đội gồm có 6 thành viên và mỗi thành viên sẽ có một nghề khác nhau như là Ranger, Wizard, Guardian, Bard, Fighter và Thief. Trong khi chơi bạn cũng có thể là ngăn chặn những người chơi khác hoàn thành mục tiêu của trò chơi. Rồi, chúng ta sẽ cùng đến với cách chơi nhé. Đầu tiên thì mỗi người chơi sẽ chọn một trong các cái thẻ Party Leader, gọi là một cái nhân vật chính của các bạn. Khi này các nhân vật đều có các thông tin như sau: tên này, Party Leader Ranger, đây biểu tượng của Ranger, và kỹ năng. Mỗi khi bạn roll để tấn công một monster card thì cộng 1 vào cái roll đấy. Roll là một cái thuật ngữ mà người ta dùng cho việc tung xí ngầu. Như thế này bạn cộng 1 vào thì sẽ là 10. Trò chơi này chúng ta sẽ chơi theo vòng chiều kim đồng hồ và mỗi người chơi sẽ chọn lần lượt một Party Leader. Mình sẽ chọn Ranger. Tất nhiên là khởi đầu chúng ta sẽ có những cái thẻ để hỗ trợ chơi rồi. Thì đây sẽ là cái thẻ 8 card, giúp cho các bạn chơi trò chơi này rất là nhanh thôi. Mỗi người một thẻ cho đỡ quên nha. Sau đó chúng ta sẽ setup trồng quái thú ở giữa. Ở đây có 15 quái thú. Và khi setup thì chúng ta sẽ để 3 quái thú ngửa lên như thế này. Và trồng quái thú sẽ để bên cạnh. Ở trên thẻ quái thú này đều có thông tin. Ở đây, thứ nhất, nó yêu cầu phải có cái gì. Chữ H này là biểu thị là một hero, có ít nhất một hero. Thì đây là có hero rồi. Nếu mà tung từ 7 trở xuống thì sẽ phải hy sinh một hero. Còn nếu tung từ 11 trở lên thì sẽ triệt tiêu được cái quái thú này. Và sau khi triệt tiêu quái thú thì bạn sẽ lấy về để bên cạnh cái thẻ Party Leader của mình. Chức năng của quái thú này cũng sẽ được thực hiện giống như kiểu là bạn thu phục được thêm kỹ năng ấy. Đây, bạn sẽ có thể coi như là để như thế này. Kỹ năng sẽ để bên dưới. Và sau khi mà một quái thú bị tiêu diệt thì chúng ta sẽ lật thẻ tiếp theo ra luôn, để sao cho chỗ này luôn luôn có 3 quái thú. Sau khi các bạn setup vùng thẻ chung ở giữa gồm các quái thú này, thẻ bốc này, trồng thẻ bỏ này, thì chúng ta sẽ có cái phần của bản thân bạn. Đó là một thẻ Party Leader. Ở thẻ Party Leader này thì chúng ta sẽ làm cái mốc để mình sắp xếp những cái thẻ còn lại. Đầu tiên ở đằng trước thì các bạn phải nhớ là mình có một vùng tưởng tượng. Có thể setup được tối đa là có 5 hero. Và bên dưới này thì sẽ có tối đa là 3 quái thú. Mình nghĩ là cái hình minh họa nó như vậy thôi, chứ còn bạn gọi hơn 5 hero cũng được. Sau khi chúng ta setup xong thì mỗi người chơi sẽ được chia cho 5 thẻ chơi. Và như vậy chúng ta bắt đầu trò chơi thôi. Ở lượt của một người chơi chúng ta sẽ có 3 điểm hành động. 3 điểm hành động này sẽ dùng để làm gì? Đầu tiên phải nói ở đây đấy là các điểm hành động này các bạn có thể dùng cho những hành động giống nhau đều được, miễn là bạn đủ điểm hành động để dùng. Cái điều thứ hai đấy là có các loại hành động sau đây và chúng có mệnh giá từ 1 tới 3 điểm hành động để các bạn thực hiện. Đầu tiên là loại sử dụng 1 điểm hành động. Chúng bao gồm rút một thẻ, sử dụng một thẻ hero, một thẻ item hay một thẻ magic cũng sẽ tốn 1 điểm hành động. Nếu bạn sử dụng thẻ hero, bạn có thể tung xí ngầu để kích hoạt chức năng. Tức là hero đánh ra có thể tung xí ngầu luôn lần đầu tiên. Và bạn cũng có thể dùng 1 điểm hành động để kích hoạt chức năng của một hero đang có sẵn ở trên bàn. Bạn không được kích hoạt chức năng của một hero nhiều hơn 1 lần một lượt. Kể cả đây có những hero giống nhau thì các bạn cũng chỉ được kích hoạt 1 lần thôi nhé. Bây giờ chúng ta cùng đến với loại hành động dùng 2 điểm hành động. Đó chính là đánh quái thú. Thì để đánh quái thú các bạn phải thỏa mãn điều kiện ghi trên các quái thú ở đây. Đấy. Sau đấy chúng ta sẽ tung 2 xí ngầu. Giả sử như mình đánh quái vật này thì nếu điểm xí ngầu của bạn tung ra cộng vào ấy mà nhỏ hơn hoặc bằng 6 thì các bạn sẽ phải hy sinh một thẻ hero. Còn nếu của các bạn lớn hơn hoặc bằng 10 thì các bạn có thể tiêu diệt cái quái thú này và thu hồi về bên cạnh cái thẻ Party Leader của bản thân. Và khi đó thì bạn sẽ có thêm kỹ năng. Sau đó thì chúng ta sẽ rút ra thêm thẻ để cho nó có 3 thẻ quái thú. Và loại hành động thứ 3 là loại hành động dùng đến 3 điểm hành động. Tức là bạn sẽ bỏ toàn bộ thẻ trên tay đi và rút 5 thẻ mới. Nghe có vẻ là hơi khó và hơi bóp đúng không? Nhưng mà nếu bạn không có thẻ nào thì bạn vẫn có thể kích hoạt. Tức là không đổi 5, chỉ mất 3 điểm hành động thôi. Và đó là các cái hành động mà bạn có thể làm trong một lượt. Các bạn sẽ vẫn cứ chơi như vậy cho đến khi điều kiện thắng xảy ra. Đó là một người chơi tiêu diệt được 3 quái thú, tức là có 3 chiến lợi phẩm quái thú ở đây. Hoặc là bạn có thể triệu tập được một tổ đội có 6 nghề nghiệp khác nhau. Mình gọi nghề nghiệp bởi vì mình đang tập chơi D&D, hay mình có thể gọi là class. Chúng ta có 6 class khác nhau, kể cả thẻ Party Leader. Tức là bạn chỉ cần gọi ra 5
hero khác loại về party leader và khác nhau, thì chúng ta cũng là người chiến thắng của trò chơi này. Trong trò chơi này chúng ta sẽ có các biểu tượng của các thể loại hero khác nhau. Riêng cái phần hát này thì nó có thể biểu thị cho mọi cái loại hero. Ngoài ra trong đó chúng ta sẽ có nhiều loại thẻ khác nhau và chúng đều có chung cái phần back. Loại thẻ đầu tiên chắc chắn rồi, đó chính là hero card, thứ mà làm nên chiến thắng của chúng ta. Ở hero card thì chúng ta sẽ có là tên của hero, loại hero là gì, biểu tượng cho đỡ quên, kỹ năng. Khi các bạn sử dụng cái thẻ hero này ấy, thì được quyền kích hoạt chức năng một lần. Khi thẻ hero đã có sẵn trên bàn và bạn muốn kích hoạt chức năng thì bạn phải dùng một điểm hành động để kích hoạt chức năng. Và nếu như bạn không thể kích hoạt chức năng được ấy thì cũng không được trả lại điểm hành động đâu. Và sẽ không có giới hạn cho những cái hero bạn gọi ra, và như thế thì bạn có thể gọi tầm 20-25 hero cũng được nếu bạn có thể. Loại thẻ tiếp theo là thẻ item, và thẻ item này có hai loại, đấy là item và curse item. Các thẻ item này có thể equip cho bất kỳ hero nào. Tất nhiên là các bạn có thể equip cái curse item này cho cái người chơi khác, và bạn không thể equip item cho party leader. Một item này thì chỉ được lắp cho một hero trong một thời điểm thôi. Loại thẻ tiếp theo là thẻ magic, thì thẻ này khi sử dụng các bạn sẽ kích hoạt chức năng luôn và sẽ đi vào dòng thẻ bỏ luôn. Loại thẻ tiếp theo nữa đó chính là modifier. Thẻ này các bạn có thể sử dụng khi bất cứ một cái lượt tung xí ngầu này diễn ra và là của bất kỳ ai, cứ đánh ra liên tục thôi và nó sẽ không bị giới hạn, các bạn đánh bao nhiêu thẻ cũng được. Sau đó chúng ta sẽ cộng lại kết quả với nhau, và thẻ này thì đánh ra không mất điểm hành động. Loại thẻ cuối cùng ở đây là thẻ challenge, thì thẻ này sẽ sử dụng khi mà một người chơi khác đang cố gắng sử dụng một thẻ hero, một thẻ item hoặc là một thẻ magic, thì mình sẽ challenge người đó. Khi đó hai người chơi sẽ cùng tung xí ngầu. Khi mà kết quả tung xí ngầu của người chơi đưa ra challenge lớn hơn hoặc bằng kết quả tung xí ngầu của người chơi bị challenge, thì người ta sẽ phải đưa ngay cái hero, item hoặc là magic đó vào trong chồng thẻ bỏ. Và các bạn có thể thấy rằng là đây là một lần tung xí ngầu, tức là cái thẻ modifier có thể sử dụng vào được. Và các bạn có thể sử dụng khi mà sau khi cả hai người chơi đều tung ra kết quả. Và đó là toàn bộ cách chơi của tựa game Here to Slay. Các bạn thấy sao về tựa game này? Nếu có ý kiến đóng góp gì hay có những yêu cầu gì, các bạn có thể comment xuống phần bên dưới để chúng mình có thể biết và làm thêm những video khác về tựa game Here to Slay cũng như là về các board game khác nhé. Hãy cho mình một like, một share cũng như là một subscribe cho kênh, và có thể thì đăng ký chương trình hội viên để chúng mình có thêm động lực tạo thêm các nội dung về board game nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Chơi board game đơn giản nhưng không nhàm chán.